Mến chào các bạn, nhìn lại vụ việc Triệu Quân Sự vượt ngục lần thứ 3 mà thấy ly kỳ như một bộ phim hình sự trinh thám, thầm nghĩ là có khi nào sau này nó trở thành nguồn cảm hứng để ai đó viết thành kịch bản điện ảnh hay không. Thế nhưng, ngoài Triệu Quân Sự ra, còn có nhiều ca vượt ngục khác cũng không kém phần hấp dẫn. Chia sẻ thêm nếu bạn biết vụ trốn trại nào khác nữa nha. Còn ở video này, mình nói về 4 nhân vật, trong đó có 3 nhân vật hy hữu, vượt được trận đồ bát quái Chí Hòa. Và dĩ nhiên nhân vật cuối là Triệu Quân Sự khét tiếng của chúng ta. Điền Khắc Kim từ một thư sinh trở thành kẻ quý quyệt với mưu kế dương đông kích tây. Điền Khắc Kim tên thật là Lê Văn Minh, sinh năm 1947 tại Sài Gòn trong gia đình nghèo đông con. Gã thư sinh mang lòng yêu Helen Diễm, cô làm ở quán bar mà lính Mỹ thường xuyên lui tới, nhưng người đẹp không may bị lính Mỹ cưỡng bức sát hại rồi quăng xác ra đường. Minh từ đó đem lòng hận thù, quyết ăn miếng trả miếng khi nhiều lần đột nhập dinh thự cướp của, cưỡng bức vợ các quan chức Mỹ. Sau mỗi phi vụ, hắn đều để lại biệt danh DKK, tức Điền Khắc Kim tại hiện trường. Điền Khắc Kim chỉ đơn thương độc mã nhưng lại nổi tiếng với những vụ xuất quỷ nhập thần. Tháng 5 năm 1970, tên cướp đột nhập vào nhà giám đốc Hội Cha Mẹ Nuôi Quốc tế trên đường Trần Quý Cáp, nay là Võ Văn Tần. Sau khi dùng súng khống chế, hắn bắt trói người chồng, nhét dẻ vào miệng rồi đem nhốt vào nhà tắm. Trước khi tẩu thoát với mớ của cải thu gom được, Kim cưỡng bức bà vợ. Tuy nhiên, ông giám đốc cởi được dây trói, bí mật gọi cảnh sát. Điền Khắc Kim bị bắt thụ án 20 năm ở trại giam Chí Hòa. Trong trại, bằng câu chuyện của mình, Điền Khắc Kim đã liên lạc với một số phạm nhân nhờ hỗ trợ kế hoạch vượt trại. Đêm 23 tháng 4 năm 1972, lợi dụng lúc trại giam đang chiếu phim cho phạm nhân, hắn lẻn ra xe Jeep của viên trung tá cai ngục, bò xuống gầm rồi bám vào càng xe như con thằn lằn bám trên trần nhà. Ít phút sau, viên trung tá đánh xe rời trại về nhà. Xe Jeep vừa ra khỏi cổng, lập tức phạm nhân ở một số buồng đồng loạt la ó phản đối, đòi yếu sách cải tiến chế độ ăn uống. Toàn bộ binh sĩ trực gác đổ về hiện trường lo giải quyết sự cố bất ngờ. Bên ngoài cổng trại, trung tá nghe cấp báo qua máy bộ đàm, liền dừng xe để chạy vào chỉ huy dẹp bạo loạn. Đúng kịch bản đã vạch sẵn, Điền Khắc Kim nhẹ nhàng tiếp đất tẩu thoát dễ dàng. Phước 8 ngón, có công mài sắt, có ngày nên kim. Phước 8 ngón tên thật là Nguyễn Hữu Thành, nhưng giới giang hồ thường gọi như vậy vì một bàn tay cụt 2 ngón. Sinh năm 1971 trong một gia đình nghèo ở Dĩ An, Thuận An, tỉnh Sông Bé cũ nay là Bình Dương. Chưa thành niên, Phước bỏ nhà đi bụi, sống bằng cờ bạc, trộm cắp, cướp bóc. 17 tuổi, Phước nhận 3 án tù tội trộm cắp, sau đó tiếp tục bị đưa đi cưỡng bức lao động. Không chịu cải tạo, Phước bỏ trốn rồi mua súng lập băng cướp. Chúng tiếp tục chặn đường cướp của, giết người ở khu vực La Ngà, Trị An, Đồng Nai. Đầu năm 1991, Phước bị bắt, tòa Đồng Nai tuyên án tử hình. Giữa năm 1994, Phước nhận thêm án tử hình của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về các tội giết người, cướp tài sản và bị giam ở Chí Hòa. Sau hàng trăm ngày dùng dao lam xin được cưa đứt cùm sắt phi 10, Phước lấy vải quấn xung quanh vết cưa, đốt nhựa phủ kín lên trên. Đến đêm 26 tháng 3 năm 1995, hắn tháo cùm chui vào nhà vệ sinh, dùng khoen sắt tròn khoét vách tường chỗ bị mục, xi măng và các vụn. Phước trút vào lỗ cầu vệ sinh, đổ nước cho trôi đi. Hắn bê gạch để vào chỗ ngủ, sắp xếp thành hình người đang nằm, rồi lấy chăn phủ kín. Phước luồn qua lỗ hổng, chui ra phía cầu thang lầu bên ngoài buồng giam số 15. Khi leo xuống cầu thang tường thì nghe tiếng bước chân tuần tra đêm của cán bộ quản giáo. Gã tử tù hoảng hốt leo ngược trở lên, rồi cứ thế đi trên nóc nhà để sang khu AH. Tại đây, Phước dùng quần áo và khăn nối lại thành sợi dây, cột một đầu vào kèo nhà. Đang đu xuống thì dây đứt, hắn té ngất liệm. Hơn 1 tiếng sau, Phước mới tỉnh, nén đau lết đến cây cột điện ở gần đó. Cả chân lẫn cột sống đều bị chấn thương, nhưng anh ta vẫn trèo lên được cột điện khá cao để leo qua hàng rào tụt xuống đất. Đây là địa phận khu tập thể của cán bộ quản giáo. Tờ mờ sáng, Phước bước vào trong sân, thấy bộ đồ cảnh sát đang phơi, hắn mặc vào người, lấy thêm chiếc xe đạp và đôi dép đường hoàng dắt xe ra cổng trại giam Chí Hòa. Qua chốt gác cổng trại, Phước vào xin cảnh sát trực được ra ngoài uống cà phê, tưởng là anh em cán bộ trong trại. Người trực đã mở cổng cho Phước ra ngoài. Nguyễn Kim An, kẻ may mắn trong mùa dịch Covid-19. Sinh năm 1995 tại thôn Lạc Trung 2, thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. An vào Sài Gòn theo đuổi đam mê theo học ngành lập trình game tại Trung tâm Công nghệ và Nội dung số VTC Tân Bình, Thành phố Hồ Chí Minh. Từ khi còn học đến lúc bị bắt, Nguyễn Kim An được đánh giá là thích tham gia hoạt động ngoại khóa, chưa từng gây gổ đánh nhau hay là làm mít lòng ai. Cô chủ nhiệm của An còn nói rằng tính An hiền lành, ai chọc tức gì cũng chỉ im lặng, không gây gổ đánh nhau, đối xử với bạn bè rất tốt. Cuối tháng 2 đầu tháng 3 năm 2014, An hẹn Đạt là bạn cùng lớp tới chơi nhà, cho uống thuốc ngủ và cướp tiền bạc cùng tài sản giá trị. An bỏ bạn vào bao tải và chở ra cầu Phú Mỹ quận 7 bỏ xuống sông, sau đó nhắn tin cho người nhà dựng lên hiện trường bắt cóc tống tiền, nhưng cuối cùng đã bị công an điều tra và tòa kết án An hành vi giết người, cướp của với bản án tử hình và chờ tuyên án tại trại giam Chí Hòa. Tháng 7 năm 2021, trong giai đoạn thành phố thực hiện giãn cách xã hội vì Covid-19, một số phạm nhân trong ngục cũng bị dương tính với dịch bệnh và được đưa đi cách ly tập trung. Theo nguồn tin rò rỉ ra, An nắm được đường đi nước bước và các quy trình nếu trường hợp bị nhiễm Covid. Có người nói An chủ động để mắc bệnh, rồi từ đó lợi dụng sơ hở trong quá trình kiểm tra tầm soát dịch bệnh và tìm đường tẩu thoát ra ngoài trong trang phục nhân viên y tế. Cuối cùng, Triệu Quân Sự cùng 3 lần trốn trại giam một cách rất tự nhiên.
Cả 3 vụ trốn trại giam trên đều có điểm chung là phạm nhân hầu như đã có sự suy tính trước, lên kế hoạch kỹ càng và có sự hợp tác từ các phạm nhân khác trong trại. Đối với trường hợp Triệu Quân Sự, điều làm mọi người ngạc nhiên chính là vấn đề vượt ngục diễn ra vô cùng tự nhiên và mang tính ngẫu hứng, không giống như được lên kế hoạch tỉ mỉ hoặc là tỉ mỉ đến mức không ai nhận ra, cũng như là mục đích vượt ngục rất vô lý. Triệu Quân Sự sinh năm 1991, quê Đại Từ, Thái Nguyên. Trước khi phạm tội, Sự là bộ đội cấp bậc binh nhì, đại đội 1, tiểu đoàn 18, sư đoàn 3 quân khu 1. Sự thường xuyên trộm cắp trong lúc thực hiện nghĩa vụ. Với bản tính không thích sự gò bó, hắn đã trốn quân ngũ. Năm 2012, lúc này Sự 21 tuổi, hắn bắt đầu có những hành vi nghiêm trọng hơn và dẫn đến giết người, cướp của một chủ quán cà phê ở Hà Nội. Sau đó Sự bị bắt và tuyên án chung thân. Cuối năm 2015, khi chấp hành án phạt ở Quảng Ngãi, Sự đã vượt ngục. Lần đầu tiên vượt ngục của Sự có sự trợ giúp của phạm nhân Nhâm Văn Tuấn vì phát hiện được sơ hở tại trại giam T10 Quảng Ngãi. Rạng sáng ngày 8 tháng 11 năm 2015, hai tên tù cưa xông sắt cửa sổ buồng giam và tẩu thoát ra ngoài. Sau hơn một tháng truy tìm, thì công an đã bắt được Sự đang chơi game say sưa tại một quán net ở thành phố Hà Nội. Lần thứ hai là vào ngày 3 tháng 6 năm 2020, hắn được nhiệm vụ xuống phụ nấu ăn tại trại giam quân sự khu vực miền Trung quân khu 5 đóng tại Quảng Ngãi. Hắn bỏ đi lấy củi rồi vòng ra sau bếp lấy khúc gỗ dài tầm 2m7, sau đó cởi hết quần áo và chỉ mặc mỗi quần đùi. Sự chống cây treo qua võng gác bám vào đường ống nước xuống đất trốn ra ngoài. Thế rồi công an lại bắt được Sự tại một tiệm net vào ngày 18 tháng 6 ở thành phố Tam Kỳ. Lần thứ ba là vào ngày 31 tháng 5, lợi dụng quá trình lao động sản xuất khuôn viên bên trong trại giam, Sự đã trốn khỏi T974, trại giam quân sự khu vực miền Bắc ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, Thanh Hóa. Sự còn bình thản cười và nói với người dân: hỏi cái là em trốn được ngay, hôm qua cửa vừa mở là em trốn luôn. Tất cả những phạm nhân trên đều đã bị bắt lại và đều phải trả giá trước pháp luật. Tuy nhiên còn rất nhiều câu chuyện xung quanh mỗi nạn nhân mà mình chưa kể hết. Nếu các bạn cảm thấy hứng thú và muốn biết thêm, hãy bình luận bên dưới nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.